Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng tìm lại tuổi thơ qua món bánh rán lúc lắc, vừa ngon, vừa dễ thương, lại dễ làm nữa. Nhớ những buổi sáng đợi mẹ đi chợ về hay những buổi chiều đi học về, có món bánh này mẹ cho thì mê ơi là mê. Những cái bánh tròn, vỏ phủ đầy mè thơm, ngoài phồng giòn, nhân bên trong lại bùi mềm, ngọt nhẹ nhàng, thơm mùi vani, hương vị đặc trưng của món bánh tuổi thơ. Vỏ bánh phải nở hoàn hảo bao lấy phần nhân bên trong. Khi lúc lắc sẽ phát ra tiếng kêu vui tai mới đích thị là bánh rán lúc lắc. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Nếu thích video nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình nha. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ đi làm nhân nha. Phần đậu xanh này mình đã ngâm được 6 tiếng và đã rửa sạch. Trước khi làm món bánh này, các bạn nhớ ngâm đậu xanh trước từ 4 đến 6 tiếng để đậu được nở mềm nha. Đổ nước xăm xắp mặt đậu. Cho thêm nửa muỗng cà phê muối. Bật bếp nấu cho đậu mềm nha. Nhớ canh chừng nước để không bị trào nha các bạn. Và hớt bọt nữa nha. Mình nấu trên lửa vừa cho đến khi đậu mềm nhừ. Đậu đã chín mềm rồi thì mình cho tất cả qua máy. Mình cho vào đây 120g đường và cho thêm nửa chén nước để máy dễ xay hơn nếu đậu của mình quá đặc nha. Và xay nhuyễn nha. Nếu không có máy thì các bạn có thể tán bằng tay với rây, làm cách nào cũng được hết nha các bạn. Sau khi xay nhuyễn thì mình đổ đậu ra chảo để sên luôn nè. Mình sên trên lửa trung bình nhỏ. Thêm vào đây một muỗng canh dầu dừa để nhân được thơm hơn ha. Khuấy đều như thế này. Sên nhân bánh rán sẽ nhanh chứ không sên lâu như là sên nhân bánh trung thu nha. Khi thấy hỗn hợp sệt lại như thế này thì mình pha thêm nửa chén nước với 5g bột nếp, khuấy tan và từ từ cho hỗn hợp bột nếp vào nhân. Vừa cho các bạn vừa khuấy đều. Bạn nào thích ăn thêm dừa sợi thì mình có thể bỏ vào lúc này luôn. Trộn đều và sên cùng với nhân luôn. Mình cứ sên từ từ cho đến khi nào phần nhân đứng như vậy là được. Mình tắt bếp rồi cho nhân ra tô luôn. Bây giờ mình sẽ đi trộn bột làm bánh. Để vỏ bánh được mềm ngon hơn thì mình hấp thêm khoai tây hoặc là khoai lang. Mình dùng là 80 đến 100g khoai. Sau khi hấp khoai chín, mình cho ra chén dầm nhuyễn khi khoai còn nóng. Cho vào đây 40g đường và 50ml nước sôi nha. Khuấy đều cho đường tan. Tiếp theo thì mình trộn 100g bột nếp và 50g bột gạo cùng với 1,5 muỗng cà phê baking powder, bột nở đó các bạn. Trộn đều. Sau đó mình thêm 20ml dầu ăn, 1 muỗng cà phê tinh chất vani, tiếp tục cho hết chỗ hỗn hợp khoai tây vào. Trộn đều. Bây giờ mình cho thêm 100ml nước nóng vào cùng với hỗn hợp luôn nè. Nước nóng già đó các bạn. Tiếp tục trộn đều bột. Các bạn nhớ lưu ý là cho từ từ. Vừa cho vừa dùng phới trộn đều lên để bột thấm dần nước như thế này nè. Khi bột đã được hòa trộn tương đối rồi thì mình dùng tay nhào bột cho đến khi bột trở thành một khối dẻo mịn nha. Sau đó mình để bột nghỉ khoảng 20 phút. Phần bột vỏ bánh mình chia thành 12 phần bằng nhau. Bạn thích ăn vỏ mỏng hơn thì mình có thể chia thành 14 đến 16 phần tùy theo sở thích.
Các bạn nhớ đậy kín để bột bánh không bị khô trong lúc chờ tạo hình nha. Tiếp theo thì mình bắt nhân luôn nè. Chúng ta nên làm lúc nhân còn ấm nóng sẽ dễ bắt hơn nha các bạn. Mình dùng muỗng lấy kem đó, lấy từng viên nhân như thế này để cho đều và nhanh hơn. Mình dùng xay muỗng trung, đường kính khoảng 4 cm nha. Một viên nhân như thế này cũng vừa vặn với một cái bánh luôn đó. Nếu bạn không có muỗng giống mình thì mình dùng tay vo tròn. Mỗi viên thì khoảng 35 g. Bây giờ mình bao vỏ bánh, lấy một viên bột, vo tròn như thế này, sau đó ấn dẹt. Đặt viên nhân vào giữa, dùng ngón trỏ và ngón cái vòng lại, từ từ vuốt bột, vừa vuốt vừa xoay tròn cho đến khi bột phủ kín viên nhân như thế này là được nha các bạn. Cuối cùng mình vo tròn lại một lần nữa cho bề mặt bánh được láng mịn, tròn đều giống như vậy là đạt nè. Mình cứ làm tương tự cho đến hết nha. Bánh mình đã bao xong rồi. Bây giờ mình dùng bình xịt tạo xương, xịt nước nhẹ nhàng làm ướt mặt bánh. Đổ mè ra đĩa rộng nè. Sau đó lập tức lăn đều bánh qua mè. Vo tròn lại một lần nữa để mè dính đều lên mặt bánh. Làm thế này mè sẽ không bị rơi ra khi chiên. Cuối cùng mình chiên bánh nữa là xong rồi nè các bạn. Cho dầu vào chảo, đổ dầu sao cho bánh ngập dầu khi chiên. Như vậy bánh của mình được chín đều và vàng đẹp hơn nữa nha. Đợi cho dầu nóng thì mình nhẹ nhàng thả bánh vào chảo để chiên nè. Mình chiên trên lửa vừa. Đảo đều để bánh được đều màu nha. Như thế này là được rồi. Mình vớt ra luôn nha các bạn. Cho qua giấy thấm dầu để bánh được ráo. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh rán lúc lắc, hay một vài nơi còn gọi là bánh cam đó các bạn. Bánh nhìn ngon quá các bạn ơi. Từng cái bánh vàng giòn, tròn trịa, dễ thương quá. Mùi thơm tỏa ra rất là dễ chịu. Vỏ ngoài bánh nở phồng nên khi cầm bánh lên lắc lắc nghe thấy tiếng viên nhân lăn tròn bên trong. Chính vì vậy mà nó có tên là lúc lắc. Điều đó cũng chứng tỏ bánh đã thành công rồi đó. Lớp vỏ bên ngoài nóng giòn, áo đều mè, mè bám chặt chứ không bị rơi ra là đạt nha. Mình dùng dao cắt thử ra cho các bạn xem nè. Phần nhân bên trong tách biệt với phần vỏ. Nhân đậu xanh vẫn giữ được hình dạng tròn, độ mềm vừa phải. Đứng nhân chứ không bị quá khô hay là quá nhão. Khi cắn vào, bánh có mùi vị quen thuộc, gợi nhớ về tuổi thơ. Xuyên qua lớp vỏ phồng giòn thơm phức mùi me là đến phần nhân đậu xanh mềm ngọt thơm vani, hấp dẫn vô cùng luôn. Chúc các bạn thành công với món bánh rán lúc lắc, bánh rán của tuổi thơ. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng làm các bạn nhé. Nhớ bấm vào cái chuông để đón xem nhiều video mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.